Và Phụ Linh xin chào quý vị. Chúng ta đang đến với chương trình Mẹ Chồng Nàng Dâu. Chương trình Mẹ Chồng Nàng Dâu được sự đồng hành của nhãn hàng Tràng Phục Linh Plus, dành riêng cho đại tràng co thắt và hội chứng ruột kích thích. Chú biết không, khi mà chương trình của mình phát sóng lên á, thì những cái bà chị của con ở nhà thường nói với con vậy nè: chị ước gì mẹ chồng của chị được như thế này, được như thế kia. Nhưng mà con thấy nha, khi mà mình thấy về cái hướng tích cực, những cái điều mà mẹ chồng hiện tại của mình đang có, thì đó lại là điều may mắn, đúng không chú? Đúng rồi. Mỗi người có hoàn cảnh, mỗi người có một cái không gian thời gian nó khác nhau, không thể so sánh được. Tóm lại đôi khi ta thấy về thôi chứ trong nhà cũng hạnh phúc lắm. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với Mẹ Chồng Nàng Dâu đầu tiên. Sao lại làm cái này? Tôi điên lên, tôi bảo là mai con ở nhà con làm nhá. Mẹ không có được rảnh nữa nhá. Mẹ không phải là người giúp việc của con nhá. Xin mời. Xin mời. Mời cô. Dạ chào cô. Xin chào cô, chào em. Mình có thể giới thiệu về mình. Xin chào hai MC Huỳnh Linh và Xuân Lộc. Lê Lộc. Xuân Lộc là Long Khánh. Lê Lộc. Tên tôi là Phạm Thị Bền. Năm nay 60 tuổi, ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh. Ở gần đây mà. Rồi mời em giới thiệu về mình. Em tên là Vũ Thị Hậu, năm nay em 39 tuổi. Em làm dâu mẹ được bao lâu rồi? Em làm dâu mẹ được 22 năm. Trời ơi. Nhà mình có mấy bé rồi chị? Chị có 3 bé. Cô nhìn cô trẻ lắm á cô. Hôm nay cô vui không? Có. Cô cảm giác phim trường như thế nào? Cảm giác phi trường hoành tráng. Phim trường cô nói phi trường luôn. Không sao vui, cái này cũng giống phi trường luôn á, hồi cô bay lên luôn. Mẹ Chồng Nàng Dâu cũng 22 năm rồi ha. Dạ. Mình có thể trao đổi, biết đâu trong đó có những cái một vài cái chi tiết nho nhỏ mà mình quên để ý, hôm nay mình sẽ khắc phục. Đồng ý không cô? Đồng ý. Cô cho cô quyền cô con dâu nói không? Cho con dâu nói trước. Nói trước luôn hả? Vậy thì em được hỏi chị là cái ấn tượng lần đầu tiên của chị khi mà gặp mẹ chồng á? Lần đầu tiên gặp mẹ thì cũng thấy cũng hơi lo sợ. Nhìn mẹ thì cũng hơi dữ. Khi nói chuyện tiếp xúc ấy, thì thấy mẹ thoải mái, dễ tính. Lần đầu tiên gặp mặt con dâu đó, cảm thấy con dâu mình là người như thế nào? Về con trai tôi nó có kể chuyện. Nó bảo bố mẹ ơi, bây giờ con đã thương cô Hậu rồi. Bố mẹ hôm nào mà có thời gian ấy thì bố mẹ sang hỏi. Lúc ấy thì tôi cũng còn trẻ, có 37, 38 tuổi tôi đã lên chức rồi. Thế là mới sang. Thì lần đầu tiên này con nó dẫn sang. Thấy cô con dâu thì bước ra thì nhỏ lắm. Nghĩ trong bụng là không biết là về con đã có biết làm cái gì không. Nói chung là cái phần vui ấy thì là nhiều hơn cái phần sợ. Cũng rồi, suy nghĩ. Rồi về nhà đời biết làm gì không? Tôi kỹ rồi nhưng mà em nó là còn kỹ hơn tôi cơ. Thế đâm ra là về cái chuyện nhà cửa hay là cơm nước thì tinh tương là tôi không có phải dạy bảo. Thế nói chung là trúng số. Có dâu như trúng số. Hay nha. Những cái điều gì mà em hợp nhất với mẹ chồng của em? Cùng mẹ nấu nướng những cái bữa ăn ngon cho gia đình. Tức là hợp về ăn uống á hả? Ăn uống. Thế không biết là trong 22 năm đó là mình có những cái câu chuyện gì mà xảy ra là khiến gia đình phải xáo trộn hay là mâu thuẫn với nhau chưa cô? Có một hôm ấy em nó đi làm về thì tôi thì cũng không có biết là cái khăn ấy là khăn nào khăn lau chén mà khăn nào khăn lau bát. Thì tôi mới cầm cái khăn lau chén tôi lau. Thì đến lúc về ấy, thì con tôi nó mới làm mẹ sao lại làm cái này. Tôi điên lên, tôi bảo là mai con ở nhà con làm nhá. Mẹ không có được rảnh đâu nhá. Mẹ không phải là người giúp việc của con nhá. Thế nó mới bảo mẹ ơi con nói vậy thôi chứ con không có nói gì đâu. Mẹ không có ý gì đâu mẹ ơi. Bảo thế thì được. Mai con nhà con làm nhá. Mai con nhà con làm nha. Đúng rồi sao? Đúng rồi lo. Mẹ là mẹ của Em con. không sợ tại vì mẹ thì tính mẹ rất là nóng tính á. Cái mình nói như thế mẹ nói liền à. Mẹ nói liền các em cũng sợ. Thế em bảo con nói như vậy thôi chứ không có ý gì. Ý em muốn nói là cái này là khăn lau chén chứ không phải để lau bếp. Tức là mẹ lấy cái khăn lau bếp lau chén, còn lấy khăn lau chén lau bếp. Khăn lau chén để lau bếp. Thì dâu nó sợ hư khăn. Không, nó sợ dơ. Sợ dơ bếp hả? Dơ chén. Cái khăn lau chén là để lau bếp. Thì cái khăn lau chén nó sạch, lau bếp nó dơ cái khăn. Đúng rồi. Đúng không? Thì cô dâu mà sợ là lấy cái khăn đó lại lau cái chén lại thì nó dơ cái chén. Thì nói chung mà tóm lại là sợ hư cái khăn. Thôi chứ muốn nghĩ sao cũng được. Rồi còn chuyện gì nữa không cô? Đầu năm cưới thì cuối năm thì là cháu nó có
bầu. Thế đến lúc ngày sinh ấy thì tôi ở ngoài, em chồng ấy mới ra mới bảo mẹ ơi, chị Hậu đau bụng đẻ rồi. Thế tôi vội vàng tôi cắm cổ tôi về, thì đến nhà ấy thì tôi chở bé đi vào bệnh viện. Vào bệnh viện thì đến lúc ấy là cháu nó vừa đau bụng sinh lại vừa ói, nó cứ ói hết cho tôi, thì tôi cứ ôm đấy em bẹ, tôi ôm đấy con dâu. Tức là con ơi, con cứ gắng cố gắng con chịu đi. Rồi xong là sắp sửa xong rồi, đến nó sinh xong cái thì là tôi từ cái phòng sinh ấy thì tôi bế ra cái, bởi vì cách phải đến 3-4 phòng. Tôi hãm bé sang cái chỗ giường nằm ấy. Chồng nó thì cứ đứng ở ngoài thôi, không biết lo, bởi vì còn trẻ quá mà vợ là cũng còn ngây thơ lắm, cũng còn lấy vợ sớm mà. Ủa nhưng mà lúc mà con cô lấy dâu là bao nhiêu tuổi? Cháu nó 20. Lấy sớm quá. Bé này 18. Vợ chồng em quen lâu chưa mà cưới? Em cũng quen được 1 năm ạ. Khi mà trẻ quá thì cuộc sống nó không biết là có được suôn sẻ không chị? Vợ chồng trẻ hay ghen hay này kia? Không ghen ạ. Ghen này chỉ có tôi ghen thôi. Bởi vì thằng con nhà tôi nó khờ lắm, nó không biết khen. Dài tôi là nó cứ đi làm, tối nó mới về. Cô mẹ lần nào mẹ chồng dẫn em đi bắt ghen lần nào không? Cái hồi ấy, con dâu tôi với tôi ấy là một phe. Ông xã nhà tôi ấy thì nói thật ấy, cũng đẹp trai lắm. Ông này ấy thì có khi người ta thích ông nhiều hơn là mình thích lắm. Lúc anh về anh cứ tâm sự là anh nói thật với em chứ người ta thích anh nhiều hơn, chứ anh ấy không có thích người ta, anh đứng đắn như cột điện đấy. Gái mà cứ ấy anh là không có được đâu. Thế có một hôm ấy để tôi nghi ngờ, thì tôi mới bảo Hậu ơi, để bảo hôm nay bố mày đi Hà Nội, có gì thì con với mẹ đi rình xe. Hôm nay là bố mày điện về cho mẹ là 5 giờ chiều là về đến nhà mình rồi. Mẹ với con ấy ra đường Trần Đăng Ninh đón bố mày xem cái đoàn xe trước kể các cô A kia. Nếu mà thấy là mẹ con mình làm một trận. Tức là rủ con dâu đi đánh ghen với ông xã. Thế lại về thì không có thấy, ông lại đi mẽ về đường khác rồi. Thế mình không gặp được. Thế về cứ công cao, ông bảo anh đi cái giờ nào mà ấy để hai mẹ con về ra em đón, anh không có thấy gì cả. Đi công tác bận lắm chứ đâu có phải là ấy, kiểu mẹ con em cứ ở nhà nghĩ vớ nghĩ vẩn. Nóng tính lại cứ nói, con dâu bảo mẹ ơi chắc bố không có gì đâu, bố thương mẹ lắm. Nhầm thôi đúng không? Ngầm thôi. Con dễ thương quá nha. Thế xong rồi có một phi vụ nữa. Đó, ghen với con dâu, bởi vì tôi thấy nó trẻ. Thế ai cũng cứ quý nó. Tôi là tôi sợ nó còn trẻ nó lại đi với người khác, bởi vì 3 đứa con rồi, sợ nó bỏ 3 lại con tôi thì chắc là tôi lại phải nuôi cháu. Thế tôi sợ vất vả. Có hôm mà em nó đi tham gia về công tác xã hội của phường phố, đi hoài tối hôm mới về trễ. Giờ này sao con mới về? Con đi với anh nào mà bây giờ con mới về? Mà con phải lòng ai chưa? Con bảo mấy mẹ này đừng có trách tao nhá. Chồng mày nó cù lần thế thôi, nhưng mà mẹ mày là rất dữ đấy. Xong lúc ấy con dâu nó mới lên, mẹ ơi con 3 đứa con rồi con còn đi với ai nữa mẹ ơi. Biết như thế là được. Mẹ cũng dằn mặt dữ lắm chứ bộ. Chị, em không biết là ở nhà mẹ chị hay la gì á, có khi nào làm cho mình bị tổn thương mình khóc không? Hôm đấy là chị cũng đi công tác xã hội thôi, mà mình về trễ, tự nhiên mẹ lại nói là mình đi với ai. Thế tự nhiên mình sốc lắm. Lấy chồng từ nhỏ đến giờ mình chỉ biết chồng con, lo cho chồng cho con thôi, chứ không có hề nghĩ một cái chuyện gì ở ngoài. Mình bực mình quá, mình cũng la lại, mình bảo con sống với mẹ bao nhiêu năm rồi mà mẹ lại nghĩ con như thế được. Bực quá mình đạp cái chân vô cửa 3 phát luôn. Cửa phòng luôn. Vậy đó hả? Dạ. Có sao không chị? Cũng không sao, nhưng mà cái cửa có sao không? Không, mình mới lên trên phòng mình nằm mình khóc. Tối cái mẹ lại lên, thôi mẹ nói quá lời cho mẹ xin lỗi. Trời ơi dễ thương quá nha. Mà cô nói sao? Cô nói mẹ xin lỗi con hay là không, bảo mẹ xin lỗi con. Con ở với mẹ mấy chục năm rồi, chứ mẹ bỏ nào được con. Vậy có gì mẹ không phải cho mẹ xin lỗi. Chứ có nhiều bà mẹ chồng đó là không có nhẹ nhàng đâu. Thế mà mẹ xin lỗi con này đó, mẹ xin lỗi con rồi nha. Mẹ chồng ấy thì có cái tính là thôi cứ phòng bệnh hơn chữa bệnh. Chưa có nhưng mình phải đăn trước để mình đỡ phải nuôi một lũ cháu. Trời ơi liên khúc. Nhà 2 con trai mà 7 cháu. Còn khi con dâu đó đạp cái chân vô cửa đầm lúc đó cảm giác con thế nào? Cô bảo là làm cái gì đi như thế mà còn bảo đạp à? Đi theo anh này. Cứ sợ là mình đi với người khác. 22 năm mà nó cũng đâu có chuyện gì to đâu nha. Thế nào mà cô nghĩ là cho con dâu ra điên chưa? Có. Ở được 6 tháng nhưng mà mấy đứa cháu nội ấy thì nó cứ lại cứ xuống mà nội nó ăn cơm ăn kiếc. Cái nó bảo bà nội ạ, mai lên cái nhà cái rộng lắm, cháu không thích. Mai mốt là Hùng mà lớn ấy thì có khi Hùng làm cái nhà y như bà nội thôi, cho nó nhỏ rộng quá sợ lắm.
ở với mình lâu rồi, cũng nhớ cháu, mới lên mới gọi bà Hậu ơi, con về con ở với mẹ thì mẹ nhớ con lắm, thiếu con mẹ ăn cơm không có ngon. Hoàn cảnh của mình là từ ở ngoài Bắc Dô, con nó đi theo mình, nó hành quân đi vào trong Nam với mình nói sao nó đi theo vậy, thương nó từ bé chứ còn thương hơn là con dai cơ. Con dai mình mà mượn tiền mình không cho, con dai mà hỏi thì bảo gọi cái Hậu vào đây với mẹ. Có cái gì là chỉ có con dâu thôi, nắm được chuyện to chuyện nhỏ hay là cái gì là con dâu hết, chỉ con dâu thôi, con dai không cần biết. Trong lúc gây mâu thuẫn thì thường xuyên mẹ con làm gì để có thể là chia sẻ và hòa giải? Là mẹ chồng nhưng mà lúc nào tôi cũng muốn nhường nhịn hơn. Con dâu ấy thì nó là ở nhà một nhà khác, cháu nó đến nhà mình thì nó rất mới mẻ và tôi hay chủ động cởi mở hơn để cho nó dễ sống. Ý tôi là tôi như vậy thôi. Hay quá, tức là nhường nhịn nè, cởi mở đi con dâu, khỏi sợ mẹ mình như thế nào để cho nó. Còn em? Với em thì hay tâm sự với mẹ. Tuy là hai vợ chồng lớn rồi nhưng mà có việc gì thì cũng hay nói với mẹ. Qua một cái chặng đường khá dài, cô có mong muốn con dâu thay đổi điều gì hay không? Tôi cũng chọn được một con dâu là rất là hiền lành, rất là biết ý với cha mẹ. Chị có điều gì mong muốn mẹ chồng mình thay đổi không? Là mẹ nóng tính thôi. Nhiều khi mẹ cứ hay lo nghĩ quá thì ảnh hưởng đến sức khỏe. Chỉ mong là mẹ bớt nóng tính lại để giữ được sức khỏe. Người thứ ba sẽ mong muốn điều gì thay đổi giữa hai mẹ con nhé? Hồi đó mình thấy vợ mình hiền quá, mình muốn vợ mình nó giữ lên tí để nó hay hơn. Về sau này thì thấy cũng có vẻ khác tí, là giữ hơn trước một chút, nói chung là được. Mẹ thì theo cái thời gian ấy, thì thấy mẹ cũng khác, thay đổi, thấy cũng chiều hướng nói chung là cũng tốt thôi. Mẹ và vợ thì gì giả sử có một cái vấn đề gì đó chuẩn bị nóng cái gì một cái lên ấy, là phải suy nghĩ rằng là có nên như thế không. Quan hệ tôi mong muốn mối quan hệ tốt thì tốt hơn nữa. Mẹ ơi, ngày nào con cũng mong muốn là sức khỏe của mẹ được tốt. Không biết tại sao nhưng mà con ngày nào con cũng cầu nguyện cho sức khỏe của mẹ, không phải suy nghĩ. Bình thường thì con không có nói gì đâu nhưng mà em à, anh cảm ơn em đã vì gia đình, vì bố mẹ, anh cảm ơn em. Rồi con trai cũng nói những lời rất là cảm động với mẹ ha. Con cũng hứa với mẹ là dành nhiều thời gian cho gia đình. Còn mẹ muốn nói gì con dâu? Hứa với con tôi là mong nào hai vợ chồng con được hạnh phúc, mà cố gắng chăm các con cho nó thành đạt. Thế là mẹ nếu có nóng tính cái gì chăng nữa thì các con là thông cảm cho mẹ. Luôn luôn chúng tôi mong muốn điều đó. Đây là một kỷ niệm của chương trình. Đây cũng một phần quà dành cho bác. Dạ, thực phẩm chức năng natto enzyme ngăn ngừa và tai biến đột quỵ, nguyên liệu từ Nhật Bản. Dạ, còn đây là dành tặng cho chị giải độc gan Nattogen. Cảm ơn hai MC. Cảm ơn cô nhiều lắm nha. Cảm ơn cô. Dễ thương quá. Dạ, cảm ơn cô. Cái gì không phải, không dám nói má nói chồng, chồng nói là má. Nếu má sai thì má sẽ coi má. Cái nào sai thì má chữa, mà đúng mà nó sai là má cãi tới bến luôn. Không có nhịn đâu.